bạn đến với kênh Sương Cooking Food. Nay nhà Sương làm cái món cơm cua dinh dưỡng cho các bé yêu của nhà mình hen. Mời các bạn cùng thực hiện với mình nha. Những nguyên liệu ở đây mình có 70g thịt cua tươi mình đã lột sẵn, một chén cơm trắng khoảng 150g. Ở đây mình có một quả trứng gà ta, các bạn có thể thay thế bằng trứng gà Mỹ đều được hen. 20g bông cải xanh Đà Lạt và 10g cà rốt mình đã cắt hạt liệu như thế này nha các bạn. Hành tây, hành lá mình cắt nhỏ như thế này. Đây là những nguyên liệu để mình chế biến món cơm cua nha các bạn. Gia vị thông thường nhà mình ai cũng có hen. Tiên thì mình trộn rau cải nha các bạn. Mình cho vào đây là một chén nước nè, chén nước lọc. Mình đun cho nó vừa sôi tới ha, rồi mình thả bông cải và cà rốt vào. Mình để cho nó sôi trong 1 đến 2 phút, vừa cho rau vừa chín tới là được nha các bạn. Rồi mình vớt ra. Bước tiếp theo mình chiên cơm. Mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu. Mình cho cái phần hành trắng vào. Mình phi lên cho nó vừa vàng thơm nha các bạn. Rồi mình cho đập một cái quả trứng mình cho vào. Mình dùng cây đũa mình đánh tơi cái phần trứng ra ha. Mình cho phần cơm vào. Rồi mình dùng cái muỗng mình tán cho cái phần cơm và cái phần trứng nó đều với nhau nha các bạn. Giờ mình cho gạch cua vào để mình đảo đều lên, để cho cái phần gạch cua và cái phần trứng để nó áo đều cái phần cơm nha các bạn, để nó áp chảo để cho giúp cho cái phần cơm chiên của mình nó được thơm ngon hơn ha. Sau 1-2 phút thì giờ mình cho cái phần thịt cua vào để mình trộn đều với cái phần cơm ha. Rồi mình cho cái phần hành tây luôn để mình đảo đều thêm 1-2 phút nữa. Mình nêm vào đây tí xíu muối tiêu, rồi mình vẫn trộn đều lên nha các bạn, để cho phần muối của mình nó thấm đều với cơm ha. Mình cho cái phần cà rốt luộc hồi nãy vào, mình cũng đảo đều lên. Rồi mình nêm thêm 1 muỗng cà phê nước mắm nha các bạn. Lúc này thì mình đảo đều lên để cho cái phần nước mắm với cơm với rau củ quả nó hòa quyện nhau ha. Mình trong cua thì nó có cái vị mặn rồi, và trong rau cải thì nó có độ ngọt rồi, cho nên mình nêm như thế này là mình thấy nó vừa ăn rồi. Và các bé thì ăn mình không có cần nêm nhiều cái gia vị ha. Các bạn nêm nếm theo khẩu vị của bé nhà mình ha. Mình cho cái phần hành lá vào vô luôn. Với một tí xíu dầu mè nữa nha các bạn. Lúc này mình tắt bếp, mình trộn đều nữa rồi mình chế ra dĩa là xong ha. Hầu hết các bé đều mê món cơm chiên. Các bạn thấy thích cái món ăn này thì các bạn lưu về để làm và thay đổi cái khẩu phần ăn cho bé yêu của nhà mình ha. Nhìn dĩa cơm cua trông rất là ngon ha các bạn. Giờ mình cho thêm cái phần cải súp lơ xanh hồi nãy mình đã luộc đó. Lơ xanh nó rất giàu dinh dưỡng các bạn, cho nên mình chỉ là luộc thôi. Giờ mình để vào đây để cho các bé ăn chứ mình không có xào. Mình trang trí thêm vài cọng ngò để cho cái dĩa cơm của mình trông ngon và hấp dẫn hơn nha các bạn.
cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn video lần sau. Bye bye.